Từ Luông Pha Bang, mình chỉ cần ngồi tàu cao tốc 1 tiếng là tới được Vang Vieng rồi. Ở đây thì có rất nhiều đoàn khách du lịch Trung Quốc bởi vì họ có thể ngồi tàu từ Côn Minh tới tận Viêng Chăn luôn. Vé thì mình mua trên app, mà quy trình nó lạ lắm. Không cho đặt sớm, chỉ được mua trước 3 ngày. Nghĩa là sáng ngày thứ hai ở Lào mình mới được mở app ra mua vé tàu cho ngày hôm sau. Hệ thống quản lý còn hạn chế lắm, không hỗ trợ đổi trả, nghĩa là bạn phải chắc chắn đi thật thì mới cho mua. Nếu mà không muốn rủi ro thì đặt qua đại lý cho nó dễ. Lên tàu bị wow. Có dép, có bịt mắt, có nước. Giống như là khoang business của máy bay. Giống tàu cao tốc bên Trung Quốc luôn. Mình mê đi tàu từ cái Hồ qua Trung Quốc á, vì nó vừa an toàn, có thể dùng điện thoại, đi tới đi lui thoải mái. Giá vé business cỡ 500.000 một người. Không quá mắc mà dịch vụ thì quá là tốt luôn. Từ Luông Pha Bang tới Vang Vieng có 1 tiếng à. Chưa kịp buồn ngủ đã tới nơi rồi. Lúc ra khỏi ga tàu, mình hơi hụt hẫng một xíu nên không có quay nhiều. Tại đang mê cái sự gọn gàng tinh tươm của Luông Pha Bang nên qua đây dòm nhà cửa lộn xộn, đường thì bụi nên hơi bị sang chấn một xíu. Mình nghĩ bụng là thôi chuyến này tới đây chỉ ở trong khách sạn ngủ thôi. Tới nơi nhìn phòng ốc cũng bình thường, không có gì đặc biệt. Trời lại còn mưa lâm râm u ám nữa, mình cũng hơi lo, sợ kế hoạch bay khinh khí cầu bị bể. Mình tính nhờ khách sạn đặt luôn cho lẹ, nhưng mà họ báo giá tới 150 đô một người, có kèm ăn nhẹ. Không ăn tiền 100 đô, nhưng mà hết chỗ rồi. Thấy cũng hơi mắc, tại mỗi người thêm 50 đô thì mình có thể ăn nặng luôn chứ mắc gì ăn nhẹ, đúng không? Nên mình lủi ra đường tự tìm, tấp vô đại một cái quầy nhìn giống như quầy bán vé số ở Việt Nam vậy á. Có một chị gái đang ngủ trưa, hỏi giá thì 90 đô. Tìm thông tin về hãng này trên mạng không có, nhưng bằng một thế lực nào đó mình vẫn chuyển khoản. Mình nghĩ là hay thì mình chọn option mắc hơn đi, rẻ vậy lỡ scam thì sao? Chỉ đưa cho mình có một tờ giấy biên nhận à. Chiều quay lại thấy quầy đóng cửa, rồi trong tay mình miếng giấy đó nó muốn bở ra vì nước mưa rồi. Hôm sau mình đã ở đây rồi, chỉ làm ăn vô cùng gọn gàng, uy tín. Trời hôm đó cũng không có nắng, hơi mưa nhẹ, nên mình cũng hơi lo. Lỡ đâu giông lốc nổi lên, khinh khí cầu nó xoay vòng vòng rồi nó hạ cánh bên cam thì sao? Do tác dụng phụ của việc thức dậy quá sớm nên lúc nhìn cảnh khinh khí cầu bay lên, mình không biết đây là thật hay là mơ nữa, vì cái cảnh nó rất là huyền ảo. Khinh khí cầu rồi paramotor, xung quanh là núi đá vôi xen lẫn ở trong những cái đám mây, nó cứ ảo ảo sao đó. Sớm quá nên bây giờ phải quay lại khách sạn ngủ bù. Nếu mà không quay phim lại thì có cảm giác đây là một giấc mơ. Điểm tiếp theo mình sẽ tới là Blue Lagoon. Trong các khu lagoon ở đây thì khách sạn gợi ý nên đi Lagoon 3, vì chỗ đó chơi vui nhất do khách đoàn ít ghé tại nó xa. Mình bị chấp niệm với chiếc Zoomer X. Tại hồi nhỏ coi phim Tuổi Nổi Loạn thấy tụi nó chạy chiếc này rất là mê. Đi mấy tiền mới thuê được chiếc màu vàng này, có 250.000 một ngày à. Quá là hài lòng. Nó còn hợp màu với cái ba lô của mình nữa. Phải công nhận là Blue Lagoon đẹp thiệt. Nước ở đây rất xanh.
lại còn có cá nữa. Tắm xong da không bị rít, không ngứa. Ở đây họ làm mấy cái dây đu cầu gỗ phao nhảy xuống. Vì không có bị ồn nên không gian chill á. Xung quanh dưới là cá bơi sạch sẽ, mình có một cái cảm giác là mình có thể ngồi đây chơi tận hưởng thiên nhiên. Đây là một trong những chỗ mà mình đã chơi rất là vui, vì có thể ngồi chơi cả ngày luôn, y như hồi còn nhỏ. Nhưng ở dưới nhìn vậy thôi, chứ lúc đứng ở lên trên đó đu xuống nó cao mà nhìn nó ghê lắm. Lúc bà Na bà nhảy xuống nha, cái phao bị trôi xa, bà không cao phao, bà bơi mà bà đuối dần. Mình đứng nhìn trên bờ, thấy nghĩ là chắc bà tự bơi được, tại vì cái khoảng cách không có xa nên cứ nói cố lên, còn chút xíu à. Nhưng mà thấy bà đuối rồi, cái phải chạy xuống quăng cái phao cho bà. Vé vào cái khu này chỉ có 20 đến 30 ngàn thôi, mà nhà vệ sinh sạch, không hôi, không thu phí tắm nước ngọt, cũng không ai hát hò gì hết. Có một cái chỗ ngồi nghỉ, có phục vụ đồ ăn nữa. Đồ ăn thì trả tiền riêng, phòng thay đồ đàng hoàng. Mình thích cái kiểu làm du lịch như vậy á, tại vì ngoài đến để check-in chụp hình, vẫn có một cái không gian để mình chơi, cũng có thể ngồi ăn uống nhưng không ồn ào, có được một cái thời gian nghỉ dưỡng dễ chịu. Ngoài trò đu dây đó xong thì chúng ta có thể đi lang thang trong khu rừng này và đi khám phá hang động. Tới khúc này thì mình cũng hơi nhát nên không dám đi. Nhưng tốt nhất nó đừng gãy. Có đây có đi biển nữa mà. Coi là biển không vui như ở đây thôi. Mấy cây này nó làm mình như người tí hon vậy. Chụp. Chưa. Chơi cả ngày thì cũng mệt quá rồi. Mình tính là không leo núi Nam Say, nhưng không leo thì tiếc, tại vì đây là cũng một cái điểm trekking cũng nổi tiếng. Lúc đi qua thì thấy là chỉ có 400m thôi, mà đường thì bậc thang nên mình cũng thắt đi được. Ai ngờ đâu lên cái núi nó như thế này nọ. Chưa đá, họ phát đá rất là đã, dễ mà cũng vừa đủ độ, đi không có bị chán. Trời cũng tối rồi, mình lên được mà xuống thì nó khó, nên cũng 3 chân 4 cẳng ráng leo lên cho được. Mệt ơi là mệt. Cái mỏm ở trên đỉnh nó có chút xíu à, không có nhiều chỗ cho mọi người đứng đâu. Nếu mà lên đông là không có chỗ đứng đó, nên họ làm leo lên khó như vậy nó vui hơn. Hôm sau mình muốn đi trekking trong hang. Đầu tiên thì đi lộn vào một cái chỗ nhìn hơi giống Bình Quới. Linh cảm chẳng thể nào dối lừa được đâu nên mình quay ra liền. Phải tìm gấp một cái hang thay thế thì chọn Cam Non. Đặt cái tên cũng éo le lắm. Lúc vô mua vé, bà Na đã nói là hình như vé này nó không có cho vô tham quan hang. Nó ghi là Nên Cave. Mà nên trong tiếng Lào nó có nghĩa là lớn, nghĩa là cái hang lớn, chứ không phải là không tham quan hang má ơi. Mà vô trong hang á, họ phát cho mình cái đèn pin và cái túi chống nước. Ngồi trên phao men theo sợi dây vô hang vậy đó. Nước mát lạnh. Đoạn topping chính thức chỉ có 40m thôi, tới cửa hang là quay lại rồi. Nhưng mình không cam tâm. Kết thúc này nó hơi bị đoạn hậu. Thế là mình đứng lại trong hang chơi nhìn một khúc thì thấy cái nhóm khác, nhưng đi theo tour guide thì họ vào trong luôn. Nên mình đi theo.
Và vô tới nơi thì không có ai hết. Cái hang nó tối thui lùi luôn. Chỉ có hai đứa mình ở trong cái hang rộng tối om. Xung quanh là tiếng nước chảy, nước thì nó ngập xăm xắp chân. Lần đầu tiên mình ở trong một cái không gian rộng. Nếu mình đi kayak là nó chỉ chèo mình vô rồi mình ra. Nhưng mình biết là an toàn, vì đây là khu du lịch mà. Có người biết mình vô trong nên mình cứ đi thôi. Cái chỗ này nó Khi mắt đã quen dần với bóng tối thì cái sự phấn khích nó cực độ. Vừa sợ mà vừa đã. Trong cái hang này có hai đứa mình luôn á. Mọi sự phiêu lưu mạo hiểm của mình đều trong tầm kiểm soát. Nhìn nó thấy ghê thôi chứ cũng không có gì đâu. Cái dây đâu rồi? Đó, cái dây kìa, em thấy rồi. Đó. Phải tìm thấy cái dây, tại vì không có cái dây thì mình không có tìm được cái đường quay trở lại. Người ta đi khám phá hang động đó là người ta nối dây đi vậy hả? Đã ghê. Hả? Đây cũng là một cái trải nghiệm đặc biệt mà mình rất là nhớ. Mọi thứ không tính trước nhưng mà cuối cùng nó lại mang lại cho mình một cái cảm giác bất ngờ, phấn khích lắm. Đường đi vào cái khu này thì có rất là nhiều cái để chơi. Nhìn mọi người chèo kayak nè, đu zip line mấy chục cây. Không có biển nhưng mà họ khai thác được tối đa các dịch vụ giải trí trên sông luôn. Vui lắm. Đây cũng là một cái cảnh mình nhớ mãi khi mà đi ngang qua nhìn thấy những cái túp lều trắng họ căng ở trên sông như vậy. Mọi người kê bàn ra ngâm chân ở dưới suối rồi nghe nhạc nhẹ nhẹ. Mọi người rất là biết cách hưởng thụ cuộc sống. Lối vào đẹp quá ha. Bye đi. Do you want to have lunch here? Outside? Can we sit over there? Room, I see. Okay. So the restaurant is there. Okay. Vintara cũng là một địa điểm rất nổi bật ở Van Vieng, nên nếu mà muốn vào để chụp hình thì mọi người nên vào ăn tại nhà hàng hoặc là ở tại khách sạn, chứ họ không có tiếp khách vãng lai vào tham quan. Kết thúc một ngày quá nhiều hoạt động bằng việc nằm massage bên sông nhìn hoàng hôn trôi. Vlog này mình không nói gì về đồ ăn hết. Không phải là vì đồ ăn không ngon, mà là đồ ăn quá ngon. Mình rất tiếc vì đã quá ham ăn và không quay được cái sụt nào ra hồn cả. Gì còn sót lại trong ký ức đó là món Pháp và phô mai dê rất là ngon. Do phô mai ở đây không xuất khẩu nên không có dùng chất bảo quản, sản lượng ít lắm, nên phô mai ở đây đặc biệt ngon.
dành cả một ngày để di chuyển từ Vang Vieng trở về Viêng Chăn rồi tới phi trường. Sân bay Viêng Chăn có cách làm việc ngộ nghĩnh lắm. 4 giờ họ mới mở cửa hải quan để làm thủ tục. Mình có tới sớm thì cũng phải ngồi chờ thôi. Mắc cười quá, tới mở theo giờ. Còn cái lao thì khi nào ở trong Ở trong đó, kêu là ở trong đó, đi vô đường đó. Sân bay nhỏ nhưng mà gọn gàng, dễ thương, sạch sẽ, không có mùi hôi. Và chịu, thủ tục lại nhanh nữa. Phòng lao không có ai luôn á. Có nhỏ mà đồ ăn ngon lắm nha. Bánh nhiều ngon lắm. Có sushi, gỏi cuốn, có bia Lào, rất là ok luôn. Nhỏ nhỏ gọn gọn nhưng mà dễ thương, đủ đồ. Mình không có quá nhiều sự trông đợi và phấn khích khi đến Vang Vieng. Nhưng mà từ cái giây phút bước ra hồ bơi nhìn thấy cái dàn khinh khí cầu bay lên trời thì thật sự phấn khích. Và Vang Vieng đối với mình giống như một người bạn nhìn bên ngoài rất là giản dị. Nhưng mà càng tiếp xúc thì thấy cái người này sao mà có duyên quá. Quá nhiều điều đã khám phá. Đây cũng là một nơi chơi vui mà mình muốn quay lại. Một chuyến đi không có quá nhiều kế hoạch chi tiết nhưng mà cuối cùng lại vui vẻ bất ngờ. Vui hơn những gì mà mình có thể vui nữa.